Rồi, máy đã xuất hình nha các bạn. Ok các bạn, đó, máy đã xuất hình. Như vậy nguyên nhân ở cái X507 MA này là do nó bị reset nha các bạn. Bị vô nước reset linh kiện. Sau khi mình đã xử lý và câu mạch lại nha các bạn, thì cái men đã hoạt động bình thường và đã xuất hình. Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fitcuchi. Hôm nay mình nhận được cái men Asus X507MA mainboard nha các bạn. Hiện trạng của con này là máy không nguồn nha các bạn. Và sau khi mình tháo cái men ra ngoài thì mình phát hiện được là cái vị trí gần cái bàn phím này nha các bạn, bị reset rất là nặng. Đây, linh kiện nó bị reset rất là nặng. Bây giờ mình sẽ đưa vào kính để phóng to nó lên cho các bạn dễ quan sát nha các bạn. Mời các bạn theo dõi tiếp. Rồi, sau khi mình đưa cái men lên trên kính nha các bạn, phóng to ra thì đây các bạn thấy là cái men nó bị reset cái khu vực này nha các bạn. Gần cái socket phím đó, nó reset rất là nặng nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành mình sẽ xử lý nó nha các bạn.
Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ gắn men vào nha các bạn, và mình sẽ kích nguồn xem cái men có hoạt động không nha các bạn. Mời các bạn theo dõi tiếp. Rồi sau khi mình vừa gắn linh kiện bị rỉ sét nha các bạn, và mình câu mạch, bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành gắn cái men vào trong màn hình nha các bạn, xem cái men có hoạt động và xuất hình không nha các bạn. Rồi mình gá sơ cái men vào nha các bạn. Mình bắt một con ốc sơ, sau đó mình sẽ cắm nguồn nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành cắm nguồn nha các bạn. Xem cái men này có xuất hình không nha các bạn. Rồi máy đã xuất hình nha các bạn. Ok các bạn, máy đã xuất hình. Như vậy nguyên nhân ở cái X507 MA này là do nó bị rỉ sét nha các bạn, bị vô nước rỉ sét linh kiện. Sau khi mình đã xử lý và câu mạch lại nha các bạn, thì cái men đã hoạt động bình thường và đã xuất hình. Đó. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.